Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 22 tháng 10 của FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Tàu chiến hùng mạnh của Anh đến Ấn Độ trước thềm đối thoại quốc phòng. Đồng thời, Bộ trưởng Quốc phòng Anh tuyên bố Trung Quốc đã thiếu khôn ngoan, tự đặt mình vào thế nguy hiểm khi ra sức uy hiếp Đài Loan. Cùng lúc đó, Bắc Kinh nổi cơn thịnh nộ với chuyến thăm các nước Đông Âu của lãnh đạo ngoại giao Đài Loan. Không chỉ eo biển Đài Loan sụp sôi, toàn cầu có thể rơi vào vòng xoáy nguy hiểm mới. Chuyên gia cho rằng Trung Quốc có thể sắp mạnh mẽ nhập cuộc chạy đua hạt nhân với hai siêu cường Mỹ-Nga. Đáng chú ý, tại vùng biên giới, Nga hối thúc đồng minh hợp sức ứng phó khi NATO triển khai hệ thống tên lửa đạn đạo và huy động lớn binh lính gây căng thẳng cao trào. Đáp lại, các bộ trưởng quốc phòng NATO khẳng định sẽ tập trung ứng phó Nga, Trung Quốc và Taliban. Một số tin tức đáng chú ý khác. Hàn Quốc không thành công 100% khi phóng tên lửa nội địa đầu tiên lên quỹ đạo. Tổng thống Moon Jae-in vẫn bày tỏ tham vọng lớn. Công chúa Nhật Bản cam tâm trở thành dân thường, vượt qua nỗi ám ảnh tâm lý để kết hôn với người mình yêu. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Anh đang thể hiện quyết tâm tham gia mạnh mẽ hơn vào bàn cờ địa chính trị khu vực châu Á-Thái Bình Dương và một trong những nước đi chiến lược là liên thủ với Ấn Độ, tận dụng các mối quan hệ song phương trong quá khứ. Suốt những tháng gần đây, Anh Quốc cùng Ấn Độ đã tăng cường hợp tác, hai bên tổ chức đối thoại hàng hải lần đầu tiên vào đầu tuần này. Tiếp đó, tàu sân bay hùng mạnh nhất của Anh, HMS Queen Elizabeth, đã đi vào vùng biển Ấn Độ vào hôm qua 21 tháng 10. Ngoại trưởng Anh Liz Truss và Tổng tham mưu trưởng quân đội Nick Carter sẽ tiến hành họp cấp cao với các quan chức Ấn Độ về trao đổi hợp tác công nghệ quốc phòng. Theo Sputnik News, hiện giờ tàu khu trục thuộc nhóm tác chiến tàu sân bay Queen Elizabeth đã cập cảng Mumbai, chuẩn bị cho cuộc tập luyện chung Konkan Shakti, diễn ra từ ngày 25 đến 27 tháng 10. Bên cạnh diễn tập hàng hải, London kỳ vọng thiết lập quan hệ đối tác với Hải quân Ấn Độ để phát triển các tàu chiến chạy bằng điện, thuộc vào đơn vị có tên hạm đội tương lai của Hải quân Hoàng gia Anh. Anh Quốc cũng sẽ tiến hành tuần tra ven biển ở Tây Ấn Độ Dương từ năm sau, và một nhóm phòng thủ bờ biển dựa vào các tàu đổ bộ sẽ có mặt trong khu vực từ năm 2023. Trong khi Anh muốn thể hiện cam kết mạnh mẽ hơn ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, thời hậu Brexit, Ấn Độ lại nỗ lực bắt tay cùng với các đồng minh để kiềm chế sự bành trướng quân sự quá mức của Trung Quốc. Động thái này diễn ra khi căng thẳng biên giới Ấn-Trung trên dãy Himalaya không ngừng leo thang. Mặt khác, Anh cũng tham gia vào liên minh quân sự AUKUS với Mỹ và Úc, khiến Bắc Kinh không khỏi tức giận và lo ngại khối này sẽ kết nạp thêm nhiều thành viên. Bên cạnh bắt tay với Ấn Độ, cũng vào hôm qua 21 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace đã kêu gọi Trung Quốc tìm kiếm giải pháp hòa bình để xuống thang căng thẳng với Đài Loan. Bộ trưởng cảnh báo việc máy bay chiến đấu Trung Quốc xâm phạm vùng trời Đài Loan là hành vi rất nguy hiểm và có thể châm ngòi cho xung đột vũ trang. Như FBNC đã đưa tin, các nước phương Tây và Đài Loan hiện cảnh giác cao độ sau khi bầy chiến đấu cơ Trung Quốc đột ngột tăng cường vây hãm hòn đảo Tự Trị từ đầu tháng 10. Chúng tôi đã thấy họ phô diễn sức mạnh quân sự và chúng tôi nghĩ điều đó là không khôn ngoan, trích lời Bộ trưởng Quốc phòng Wallace bình luận về hành động của Trung Quốc. Ông còn nhắn gửi chính quyền ở Bắc Kinh rằng chính các vị cũng gặp nguy hiểm khi làm mất ổn định khu vực. Các vị gặp nguy hiểm vì tạo thêm căng thẳng trong những khu vực tranh chấp. Sự khác biệt giữa Trung Quốc đại lục và Đài Loan nên được xử lý bằng các biện pháp hòa bình, ông Wallace tuyên bố trong chuyến đi tới Brussels cho một cuộc họp của NATO. Vốn không dự định nói về Trung Quốc hay Đài Loan. Tuy nhiên, Bộ trưởng Quốc phòng Anh đã thẳng thắn và cởi mở trả lời câu hỏi của phóng viên trong bối cảnh London đang xoay trục mạnh mẽ về châu Á, hợp tác chặt chẽ hơn với Washington để kìm hãm Bắc Kinh. Trung Quốc hôm 21 tháng 10 bày tỏ tức giận khi lãnh đạo cơ quan ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp sẽ đến thăm Slovakia vào tuần tới. Trong một chuyến đi ngoại giao hiếm thấy đến châu Âu, ông Ngô còn dự kiến đến Cộng hòa Séc và tham dự trực tuyến một hội nghị ở Rome. Đài Loan không duy trì quan hệ ngoại giao chính thức với bất kỳ nước châu Âu nào, trừ trường hợp ngoại lệ là Thành Vatican. Nhưng Đài Bắc đã luôn tìm kiếm thắt chặt hợp tác với các nền dân chủ có cùng chí hướng thuộc Liên minh châu Âu. Mấy tháng gần đây, Cộng hòa Séc, Slovakia, Ba Lan và Litva đều đã viện trợ vaccine cho Đài Loan. Hơn nữa, Litva và Đài Loan còn thiết lập cơ quan có chức năng như đại sứ quán tại thủ đô Vilnius và tại Đài Bắc, khiến Bắc Kinh không khỏi phẫn nộ. Phát ngôn viên Cơ quan Ngoại giao Đài Loan bà Âu Giang An cho biết, ông Ngô đã lần đầu tiên tham dự một diễn đàn ở Slovakia vào hôm thứ Ba, sau đó đến thủ đô Praha để gặp Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc Miloš Vyšků và thị trưởng thủ đô Zdeněk.
Hai vị này đã đến Đài Loan vào năm ngoái, bất chấp chọc giận Trung Quốc. Phát ngôn viên Âu Giang An cho biết, chúng tôi sẽ tiếp tục chủ động tìm kiếm ủng hộ trên trường quốc tế và không ngừng thắt chặt mối quan hệ giữa Đài Loan với các nước dân chủ ở Trung và Đông Âu. Cùng lúc đó ở Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân bày tỏ kịch liệt phản đối Cộng hòa Séc và Slovakia thúc đẩy chuyến đi của quan chức Đài Loan, cáo buộc hai nước châu Âu đang làm lung lay nền tảng chính trị trong mối quan hệ song phương với Trung Quốc. Trước đây, Trung Quốc nhiều lần gây sức ép khiến các nước không thể tiếp đón quan chức Đài Loan. Tuy nhiên, lãnh đạo ngoại giao Ngô Chiêu Tiếp cũng từng thăm Đan Mạch vào năm 2019 và phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh Copenhagen. Trung Quốc đang tăng cường áp lực quân sự và ngoại giao đối với Đài Loan. Đáp lại, Đài Loan khẳng định họ tồn tại như một quốc gia độc lập và kiên quyết bảo vệ chủ quyền, tự do và cách sống của hơn 23 triệu người dân. Cuộc cạnh tranh hạt nhân gay gắt giữa Mỹ và Nga có thể lôi kéo Trung Quốc nhập cuộc, theo một chuyên gia chiến lược hạt nhân Trung Quốc cảnh báo. Trong bối cảnh các cơ chế kiểm soát chạy đua vũ trang thiết lập từ thời chiến tranh lạnh đã sụp đổ, hai siêu cường hạt nhân Mỹ-Nga và cả Trung Quốc đang ra sức hiện đại hóa lực lượng của mình, cải tiến nhiều công nghệ tên lửa mới. Đó là quan điểm của tiến sĩ Lu Xi, chuyên gia nghiên cứu tại Hiệp hội Kiểm soát và Giải trừ quân bị Trung Quốc. Diễn biến nói trên làm tăng nguy cơ chạy đua phát triển hạt nhân. Hiện giờ chỉ có hiệp ước New START vừa được gia hạn vào tháng 1 năm 2021, có hiệu lực đến năm 2026, chính là hiệp ước duy nhất tồn tại giữa Mỹ-Nga để giới hạn phát triển tên lửa đạn đạo và máy bay ném bom chiến lược. Nga hiện đi theo con đường phụ thuộc vào vũ khí hạt nhân như yếu tố chủ chốt để bảo vệ an ninh quốc gia, đồng thời phát triển các vũ khí hạt nhân mới, độc nhất vô nhị, dù vẫn cố gắng đảm bảo chúng tuân thủ hiệp ước New START. Trong khi đó, Mỹ cũng mạnh tay đầu tư vào thay thế, hiện đại hóa và triển khai thêm vũ khí hạt nhân. Còn với Trung Quốc, chiến lược hạt nhân của nước này là không đánh trước, no use first, nghĩa là dựa vào khả năng phòng thủ một đòn tấn công đầu tiên và sau đó đáp trả. Tuy nhiên, theo tiến sĩ Lưu, khi các nước trên thế giới cũng phát triển hạt nhân và cố gắng đuổi theo Mỹ-Nga-Trung, điều đó khiến Bắc Kinh cần xem lại chiến lược và khả năng hạt nhân của mình. Trung Quốc đang triển khai nhiều đầu đạn hạt nhân cho tên lửa, cũng như thử nghiệm phương tiện lướt siêu thanh để giảm thời gian mang theo đầu đạn hạt nhân. Mỹ và NATO nhiều lần chỉ trích Trung Quốc cố gắng tăng cường năng lực hạt nhân, kêu gọi Bắc Kinh hãy tham gia vào các nỗ lực kiểm soát vũ khí quốc tế, đặc biệt là tham gia vào một hiệp ước ba bên giữa Mỹ, Nga, Trung. Thế nhưng Bắc Kinh luôn sử dụng cái cớ là số lượng đầu đạn hạt nhân của họ chẳng đáng là bao so với hai nước Mỹ, Nga. Trung Quốc chưa bao giờ công khai số lượng vũ khí hạt nhân, nhưng phương Tây ước tính nước này có khoảng 250 đến 300 đầu đạn. Mỹ, Nga mỗi nước có hơn 4.000 đầu đạn trong kho dự trữ quân trang. NATO đang ráo riết củng cố cơ sở hạ tầng quân sự ngay gần biên giới của Liên minh Nga và Belarus, khiến cho tình hình căng thẳng chính trị quân sự ở khu vực không có cơ hội thuyên giảm, trích tuyên bố của Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đưa ra vào hôm thứ Tư 20 tháng 10. Cụ thể, Bộ trưởng Shoigu phát biểu trong một cuộc gặp với người đồng cấp Belarus rằng NATO đang tăng cường hiện diện quân sự dọc theo biên giới hai nước chúng ta. Khối liên minh phương Tây còn ra sức củng cố căn cứ quân sự, xây thêm kho dự trữ vũ khí và diễn tập điều chuyển quân lính. Nói với phía đồng minh Belarus, người đứng đầu cơ quan quốc phòng Nga nhấn mạnh hai bên cần phải duy trì gặp mặt trực tiếp giữa các tướng lĩnh quân đội, bất chấp đại dịch Covid-19 vẫn đang hoành hành, vì tình hình đang trở nên ngày càng phức tạp về chính trị và quân sự. Ông Shoigu tuyên bố, hôm nay chúng ta phải thảo luận những vấn đề quan trọng về phản ứng phòng thủ chung, giữa bối cảnh căng thẳng leo thang, một lữ đoàn thiết giáp của lục quân Hoa Kỳ và 4 tiểu đoàn chiến thuật đa quốc gia đã được tái triển khai đến Ba Lan và các nước vùng Baltic. Bộ chỉ huy các sư đoàn liên quân của NATO đã được thiết lập ở Ba Lan, Romania và Latvia. Họ đang nỗ lực gia tăng sức mạnh quân sự ở các cơ sở hạ tầng hải cảng và sân bay. Theo ước tính của Bộ trưởng Shoigu, lực lượng tuyến đầu của NATO đã tăng từ 25.000 lên tới 40.000 binh sĩ dọc biên giới Nga và Belarus. Washington đang triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo Aegis Ashore ở Romania và Ba Lan. Khả năng đa nhiệm vụ của các bệ phóng này cho phép Mỹ và NATO không chỉ sử dụng tên lửa đánh chặn, mà còn cả tên lửa hành trình Tomahawk và các vũ khí tấn công tiên tiến mà Lầu Năm Góc đang phát triển, trích lời Bộ trưởng Shoigu cảnh báo. Moscow vừa cảnh báo NATO rằng hành động kết nạp Ukraine vào khối liên minh quân sự này có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Đó là tuyên bố của Thứ trưởng Ngoại giao Nga Andrei Rudenko vào hôm qua 21 tháng 10. Theo hãng thông tấn Nga RIA, ông Rudenko được hỏi ý kiến về phát biểu của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin. Trong chuyến thăm Ukraine vào tuần này, tướng Austin đã bày tỏ ủng hộ nguyện vọng của Kiev để gia nhập NATO và khẳng định không nước thứ ba nào có quyền phủ quyết điều đó. Đáp lại, Thứ trưởng Nga Rudenko cho biết việc Ukraine gia nhập NATO
NATO sẽ là một bước đi cực kỳ nguy hiểm, khiến Moscow buộc phải phản ứng mạnh mẽ. Quan chức Nga khẳng định Điện Kremlin đã thể hiện rõ quan điểm của mình với NATO. Các bộ trưởng quốc phòng NATO đã thảo luận hàng loạt vấn đề, bao gồm chiến lược của khối để ứng phó với Nga và việc đầu tư phát triển công nghệ. Được biết, NATO đang tổ chức cuộc họp quan trọng ở Brussels từ hôm qua 21 tháng 10. Trước đó, Nga vào hôm thứ Hai 18 tháng 10 đã đột ngột chấm dứt nhiệm vụ ngoại giao của phái bộ ở NATO sau khi khối liên minh quân sự phương Tây trục xuất 8 nhân viên Nga nghi làm gián điệp. Các bộ trưởng quốc phòng NATO đã lưu ý vấn đề nói trên, hay rộng hơn là mối quan hệ đầy sóng gió giữa khối với Moscow. Hiện NATO thống nhất cần có một kế hoạch bao quát mới để chống lại các đòn tấn công tiềm tàng của Nga trên nhiều mặt trận. NATO nhấn mạnh không thể lơ là sự nguy hiểm của Nga, dù khối liên minh cũng sẽ mạnh tay hơn đối với Trung Quốc. Ngoài ra, diễn biến Taliban nắm chính quyền và các bài học rút ra được từ chiến dịch không vận của NATO khỏi Afghanistan cũng là một chủ đề được quan tâm thảo luận hàng đầu trong cuộc gặp cấp cao đang diễn ra của NATO. Hàn Quốc vừa phóng tên lửa không gian đầu tiên được phát triển nội địa vào hôm qua 21 tháng 10. Tên lửa bắn lên thành công nhưng không thể hoàn thành đưa một vệ tinh giả vào quỹ đạo. Kết quả thử nghiệm được đánh giá là chưa thành công mỹ mãn, nhưng đánh dấu bước nhảy vọt của Hàn Quốc trong tham vọng chinh phục không gian. Cụ thể, tên lửa 3 tầng Nuri KSLV-2 với lá cờ Hàn Quốc đã phóng vọt lên ở trung tâm không gian Naro vào 5 giờ chiều qua theo giờ địa phương. Tổng thống Moon Jae-in cũng theo dõi vụ phóng, cho biết tên lửa đã hoàn tất hành trình bay nhưng không thể đặt gói hàng thử nghiệm lên quỹ đạo. Ông Moon vẫn ca ngợi các kỹ sư, khẳng định rằng dù nhiệm vụ chưa trọn vẹn, dự án đã có bước tiến rất đáng kể. Nuri trong tiếng Hàn có nghĩa là thế giới. Tên lửa Nuri được thiết kế để mang hàng hóa có trọng lượng 1,5 tấn lên quỹ đạo cách trái đất từ 600 đến 800 km. Đây là một phần trong nỗ lực chinh phục không gian rộng lớn hơn của Hàn Quốc. Nước này dự kiến việc phóng các vệ tinh để giám sát, điều hướng và liên lạc, thậm chí có cả tàu thăm dò mặt trăng. Tổng thống Moon bày tỏ hy vọng không lâu nữa chúng ta có thể phóng tên lửa đến chính xác quỹ đạo mục tiêu, kỷ nguyên vũ trụ Hàn Quốc đang đến gần. Ngoại trưởng Pakistan Shah Mahmood Qureshi đã đến Kabul vào hôm thứ Năm 21 tháng 10, đánh dấu lần đầu tiên ông tới thăm thủ đô của Afghanistan kể từ khi Taliban giành thắng lợi vào tháng 8. Chuyến thăm được kỳ vọng thắt chặt quan hệ đôi bên, giữa lúc Kabul và Islamabad căng thẳng về vận chuyển hàng không và vấn đề biên giới. Ngoại trưởng Qureshi đã gặp quyền Ngoại trưởng Afghanistan Amir Khan Muttaqi và quyền Thủ tướng Mullah Hassan Akhund. Nhà lãnh đạo ngoại giao Pakistan là quan chức cấp cao tiếp theo của nước này có cuộc gặp chính thức với các thủ lĩnh Taliban. Theo sau, sếp tình báo Pakistan, Trung tướng Faiz Hamid đã đến Kabul vào đầu tháng 9. Văn phòng Bộ Ngoại giao Pakistan ra thông báo cho biết chuyến thăm của ông Qureshi tập trung vào các thách thức và phương tiện để thắt chặt hợp tác trong nhiều lĩnh vực. Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh giữa hai nước hàng xóm vẫn chưa thể giải quyết căng thẳng dài dẳng ở biên giới Chaman, hiện vẫn đóng cửa suốt 2 tuần qua, gây khó khăn cho cánh tài xế xe tải và nhà nhập khẩu. Thêm vào đó, Pakistan International Airlines, hãng hàng không quốc tế duy nhất vận hành thường xuyên đến Kabul, đã dừng các chuyến bay vào cuối tuần với lý do bị quan chức Taliban can thiệp thô bạo và gây rối việc điều hành. Công chúa Nhật Bản Mako sẽ từ bỏ thân phận hoàng gia của mình vào thứ Ba tuần sau, 26 tháng 10, khi tổ chức đám cưới với thường dân Kei Komuro, bạn trai lâu năm 30 tuổi. Hôn lễ này đã trì hoãn suốt 3 năm qua do những bê bối tài chính của mẹ Komuro và sự bủa vây của truyền thông khiến cho công chúa 29 tuổi mắc hội chứng rối loạn stress sau sang chấn PTSD. Dù vậy, công chúa Mako mới đây đã gặp gỡ hôn phu Komuro sau khi anh từ New York trở về Nhật và hoàn thành thời gian cách ly. Hôn lễ vào ngày thứ Ba của cặp đôi dự kiến chủ yếu là hoàn thành các loại giấy tờ và tổ chức họp báo. Mặc dù việc cưới thường dân đã không còn xa lạ trong hoàng gia Nhật Bản, thế nhưng điều bất ngờ là công chúa Mako còn từ chối nhận khoản tiền 1,3 triệu đô la Mỹ, thường được chính phủ trao cho phụ nữ rời khỏi gia đình hoàng gia. Hôn lễ cũng sẽ không rườm rà và có quá nhiều nghi thức truyền thống. Cặp đôi Komuro và Mako từng được truyền thông Nhật Bản ca ngợi với chuyện tình đẹp như cổ tích, nhưng báo chí sau đó quay sang tấn công Komuro vì rắc rối tài chính của mẹ. Vào tháng 9, Komuro trở lại Nhật Bản sau khi tốt nghiệp Đại học Fordham và trở thành nhân viên một hãng luật ở New York. Thế nhưng việc Komuro cột tóc đuôi gà lại khiến truyền thông Nhật tức giận, cho là thiếu tôn trọng. Vẫn với kiểu tóc đó, cộng thêm bộ sút sẫm màu và cà vạt, Komuro đã đến gặp bố mẹ của công chúa Mako vào đầu tuần này. Báo chí lại một phen chỉ trích hôn phu thanh mai trúc mã của Mako vì anh tắc đường nên đến trễ. Sau hôn lễ vào thứ Ba tuần sau, Komuro và Mako sẽ rời khỏi Nhật Bản, bắt đầu một cuộc sống mới ở thành phố New York sầm uất hoa lệ.
Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FPNC. Xin chào và hẹn gặp lại.